Alright, welcome to another video by Johnny. So in this video we will continue with class IELTS 30, I don't know, 41, yeah. Thầy chưa share màn hình. Yeah, I haven't shared. Okay, here. So for a 3 students from class IELTS 31, they will continue unit 18 about outer space. Hôm nay sẽ học tiếp cái bài outer space, bài về vũ trụ nha các bạn. Bài số 18 á. Hôm qua mình là dừng lại ở chỗ 1.3 rồi, thì 1.4 đi. Okay, let's complete the sentences with suitable word from the table in exercise 1.3. Các bạn hoàn thành những cái câu bên dưới này với những cái từ phù hợp từ cái bảng ở bài 1.3 này. So we have now an adjective of these words. And you have to fill in these sentences. Các bạn đọc đi, xong rồi điền vào đi. 9 sentences, 9 câu. So I'll give you 3 minutes on this. 3 phút suy nghĩ, điền vào, bắt đầu. Okay, now let's do this one. Number 1, at sunset and sunrise, the sun appears at its largest when it's close to the... lúc mà hoàng hôn và lúc mặt trời mọc lên, mặt trời nó xuất hiện ở cái lúc mà nó bự nhất, to nhất khi mà nó gần với cái gì các bạn? The answer is... Horizon. The answer is the horizon. Những âm 2. Horizon. It's horizon. Why? Because look at this one. Look at sunset or sunrise. You will see horizon. Cái đường chân trời là cái đường cái chỗ này nè. So basically, where is it? So this is a horizon. Cái đường chân trời đường này. So of course, when the sun is here, you see it's the biggest. But when at noon, when you see the sun all the way on top of you, thiên đỉnh, nó trên đầu mình á, trên đầu mình lúc 12 giờ trưa á, the sun will be very little. Mặt trời sẽ lúc đó rất là nhỏ, nhỏ xíu à. Nhưng mà lúc mà nó hoàng hôn hoặc là lúc mà mặt trời mọc á, mình sẽ thấy to nhất. When the sunset or sunrise, you will see it the biggest. When it's close to the horizon. Okay. Number 2, something energy is becoming more and more popular these days, hoping to replace fossil fuels such as charcoal and petrol. So we have the word charcoal. Charcoal là than đá, and petrol is of course xăng dầu. Năng lượng gì đang ngày càng trở nên thông dụng, nhiều người sử dụng ngày nay. Hy vọng là thay thế được những nguyên liệu hóa thạch, ví dụ như là than đá và xăng dầu các bạn. Năng lượng gì? Solar. It's solar energy. Very good. Solar energy. Number 3. For hundreds of years, sailors. Thấy cái y ngắn L các bạn. You see the IL here? IL. So sail. To sail. To sail là giăng buồm ra khơi. To sail, giăng buồm ra khơi. To sail means like you go to the sea with your boat. Đi ra ngoài biển với lại cái con tàu của mình, đó là giăng buồm ra khơi. To sail. So sailor. The word sailor là thủy thủ. Sailor. For hundreds of years, sailors have depended on the North Star. The North Star, ngôi sao phương Bắc. Tức là, hay còn là sao Bắc Đẩu á. Nó là ngôi sao sáng nhất trên bầu trời. It's the brightest star in the North Sky, bầu trời phương Bắc. Ngôi sao sáng nhất bầu trời phương Bắc. For hundreds of years, sailors have depended on the North Stars to navigate their way. To navigate means định vị, định hướng. Their way through the vast oceans at night. Cho hàng trăm năm những thủy thủ đã phụ thuộc vào ngôi sao Bắc Đẩu để mà định hướng, định vị đường đi của họ thông qua cái biển rất là to lớn, những đại dương to lớn ở ban đêm. Since it remains at a constant position, từ khi mà nó giữ nguyên, nó ở một cái vị trí mà cố định. To remain at a constant position
ở một vị trí cố định luôn các bạn. In the sky, and it's the brightest star in our, là ngôi sao sáng nhất trong cái gì của chúng ta các bạn? Thiên hà. Galaxy. Galaxy, very good. In our galaxy, sao bắt đầu là trong ngân hà, thiên hà chúng ta, nó là sao bự nhất. Very good. Okay. Number 4. In many school textbooks, trong nhiều cái sách giáo khoa trong trường. School textbook, nó gọi là sách giáo khoa trong trường học. In many school textbooks, people are taught that dinosaur. So dinosaur là khủng long. Dinosaur become extinct when a something hit the earth 65 million years ago. Trong nhiều cái cuốn sách giáo khoa trong trường, con người ta được dạy rằng những con khủng long trở nên tuyệt chủng khi cái gì đó đâm vào trái đất 65 triệu năm về trước các bạn. Một thiên thạch. So a meteor hit the earth 65 million years ago. Number 5. When the earth align là sắp xếp thẳng hàng. Sắp xếp cho thẳng hàng. To align. When the earth align in the middle of the sun and the moon, khi cái trái đất nó sắp xếp thẳng hàng ngay giữa cái mặt trời và mặt trăng, nó được biết đến như là hiện tượng gì? It is known as a No. So number 5 is a lunar eclipse. Nguyệt thực. Lunar là mặt trăng, nguyệt á. Lunar eclipse. Nguyệt thực. And we have solar eclipse là nhật thực. So you may ask me what is the difference between lunar and solar eclipse. There. So look at this one. You can see the difference here. So when the moon is here blocking the daylight from the sun, this is solar eclipse. Khi mà mặt trăng nằm ở đây, tự nhiên đang trời sáng ngay khúc này nè, tự nhiên nó bị tối hù lại bởi mặt trăng nó che chỗ này mất, nó chính là nhật thực. But when the moon is all the way here and the earth is in the middle of the sun and the moon, at night, this region is at night. Cái vùng này ở ban đêm nè. So this region at night, you will see the moon extremely bright and round shape because it received the light from the sun a lot. This is lunar eclipse. Khi mà cái khúc này nó đang trời tối nè và nó nhìn thấy trăng tròn vành vạnh luôn và rất sáng, đó chính là cái thời điểm mà nó gọi là lunar eclipse, nguyệt thực. Bởi vì cái lúc này mặt trăng nó nhận được rất nhiều ánh sáng từ mặt trời. So this is lunar eclipse and this is solar eclipse, okay? The difference. Number 6. When climbing a mountain, it gets harder to breathe. Các bạn nhớ từ này không? You remember this word? Breathe. It gets harder to breathe the higher you climb due to changes in the. Khi mà leo một ngọn núi, nó trở nên khó hơn để thở. Các bạn càng leo bao nhiêu cao bao nhiêu thì nó càng khó hơn để thở do sự thay đổi về cái gì các bạn? Number 6. It's atmosphere. It's atmosphere. The changes in the atmosphere, sự thay đổi về cái khí quyển hoặc là cái bầu không khí hay là cái bầu không khí vậy. Number 7. When we stand up, our bodies are vertical. So you have the word horizontal, thuộc về chiều ngang hoặc là đường thẳng ngang, đường thẳng nằm ngang. So horizontal, the opposite of that is vertical. Vertical means thuộc về chiều dọc. So when we stand up, our bodies are vertical to the ground.
When we lay down, we are. Khi nằm xuống thì chúng ta horizontal. When we stand up, our body are vertical to the ground. Chúng ta đứng lên, cái thân thể của chúng ta nó theo chiều dọc đối với cái mặt đất. Khi chúng ta nằm xuống, we are horizontal. Horizontal. Number 8. There are countless number of stars and planets in the. Không đếm nổi luôn. Có một cái số lượng ngôi sao và hành tinh không thể đếm nổi luôn ở trong cái gì các bạn? Galaxy. You can say galaxy, universe, vũ trụ, or cosmos, vũ trụ. You can say cosmos, universe, or galaxy. So there might be intelligent life. Intelligent life, sự sống thông minh. Somewhere waiting to be discovered. Có gần như hàng hà sa số không thể đếm nổi số lượng ngôi sao và hành tinh trong vũ trụ hoặc là ngân hà của chúng ta. Cho nên có thể có đời sống thông minh đâu đó chờ đợi để được khám phá. To discover. Number 9. It's a good idea to bring something charger when traveling. I told you already. It's a universal charger. So what is a universal charger? This one is a universal charger. You can use it anywhere when you travel because you can use it for Europe, Taiwan, UK, America plugs, Italian plugs as well. Mỗi đất nước nó lại có một cái kiểu mà ổ cắm khác nhau nha. So you use this one, you should bring this one when you travel. Nên đem theo khi đi du lịch. It's a good idea to bring a universal charger. Universal charger. Ổ cắm đa năng. When traveling. Thật là một ý tưởng tốt. Có một ý tưởng tốt. Thật là một ý tưởng tốt để đem một cái ổ cắm đa năng khi đi du lịch. Đi lại. Alright. Any question? Nope. Okay, Miss Jane, can you read this one? Warning. Warning. The names of planets always start with a capital letter. For example, Earth, Mars, Neptune, Uranus. Uranus, Đó, cái chỗ này nhấn âm nè. Uranus. Uranus. But the sun does not. But the sun does not. Does not. The sun does not. But the sun does not. We say The earth. We say the earth, but not our earth. We must protect our planet. We must protect our planet. We must protect our planet. Not we must take care of our earth. The earth rotates or orbits around the sun. The earth rotates or orbits around the sun. Ok, rồi các bạn nhớ cảnh báo nè. Cái tên của những hành tinh nó luôn luôn bắt đầu với một cái ký tự mà viết hoa nha các bạn, capital letter. Ví dụ Earth, Mars, Neptune, Uranus, vân vân. Nhưng mà cái chữ mặt trời, the sun thì lại không viết hoa nha. Cái quy luật nó là vậy rồi. So this is a rule, you just have to follow, cứ phải theo đây. The sun không viết hoa. Chúng ta nói the earth chứ không có nói là our earth, tại vì người ta quen như thế rồi. Nhớ nha, the earth, chúng ta không nói là our earth nha. Chúng ta phải bảo vệ hành tinh của chúng ta thì ok. We must protect our planet. Chứ không phải là we must take care of our earth. Nó nghe không có tự nhiên. This one is not natural when you say our earth. Okay. We must take care of our planet. Okay. We must take care of earth. Okay. But not okay when you say we must take care of our earth. Đó, mọi người nhớ nha. The earth rotates or orbits around the sun. Các bạn thấy không viết hoa nè, nhưng mà the sun là không nè. You see this one capitalized, this one is not. Trái đất xoay hoặc là đi theo một quỹ đạo xung quanh mặt trời. You see this one? Okay. Now let's go to space. Bây giờ chúng ta qua phần về không gian đi. Space. Let's answer this question.
Number 1. Would you like to travel to space in the future? Why or why not? Anh chị có mong muốn đi đến không gian, đi vào không gian trong tương lai hay không? To travel to space. Tại sao không? Number 2. What do you think traveling to space, into space would be like? Anh chị nghĩ rằng cái chuyện đi du lịch hoặc là đi lại vào không gian nó sẽ như thế nào? Think about food, accommodation. Think about activities you can do. Think about the lack of oxygen. Đó, những cái mình cần suy nghĩ á. Think about people. Are there people there? Number 3. Why do people like the idea of a planet or the stars and outer space so much? Các bạn nhớ nha, cái chữ outer space không đếm được nha. Remember, outer space is uncountable. Tại sao con người ta thích cái ý tưởng về những hành tinh, những cái vì sao và vũ trụ nhiều như vậy? So think about children when they talk about outer space, they are really excited. Khi trẻ nhỏ nói về vũ trụ, thường là chúng sẽ rất là hào hứng. Hoặc là, well, for adults, a lot of people they are excited when they talk about outer space as well, except Vietnamese people. Ngoài trừ người Việt ra thì người nước ngoài nào khi nói về không gian vũ trụ thực sự họ cũng có một cái hứng thú. Wow, một điều khá là lạ lùng. Okay, number 4. What problems could people potentially experience? Có tiềm năng trải qua. If they travel into space. Có những vấn đề nào con người ta có thể có tiềm năng phải trải qua nếu họ đi vào không gian? Think about the thing I just said. Food, accommodation, activities, the lack of oxygen, people, and boredom. Sự nhàm chán. Alright, so Nghiêm, please. So, would you like to travel to space in the future? Why or why not? Yes, I can see the Earth rotated around the sun, and many stars is bigger. You talk about being protected from the sun. Thật sự là có. Well, the sun emits phóng thích ra UV radiation, phóng xạ UV, phóng xạ cực tím, or we call them ultraviolet radiation. The sun emits ultraviolet radiation and it is dangerous, can be dangerous, so you need to be protected from the sun. Very good, rất tốt. So, what else? Còn gì nữa? No? And I can see many stars is bigger in the sky. Yes, it's bigger than the sky, yes. And the sky is color black. It's it's really dark. Let's use the word dark, okay? Dark. The sky is really dark, tối tăm. Okay, so Miss Ma, what do you think traveling into space would be like? Yes, of course. Because it gives me a chance to discover the universe. As a child, I want to discover the universe. Let's try that again. Can you? Okay. I want to see 1,000 twinkling stars. See 1,000 twinkling stars. Hàng ngàn vì sao lấp lánh. 1,000 twinkling stars. See the colorful galaxy and yes. I also enjoy looking the Earth from outer space. Yes, enjoy looking at Earth from outer space. Very good. Nhìn trái đất từ trên vũ trụ. Very good.
So that's wonderful, isn't it? So, Miss Ma, why do people like the idea of the planet, the stars, and outer space so much? What do you think? I think because people tend to explore new things the unknown, and they want to find life outside the earth, or something like alien. Yes, alien. Yeah. Alien is basically người ngoài hành tinh. Okay, very good. About aliens, or maybe sometimes people will like the idea of something mysterious, you know. Mysterious. Bí ẩn. So we have the word mystery. Sự bí ẩn. So people like things that can be mysterious because that so mystery evokes people's imagination and curiosity. Cái sự bí ẩn á, nó khích lên cái sự tò mò và sự tưởng tượng con người. So mystery evokes people's imagination and curiosity, isn't it? So Miss Jane, what problems could people potentially experience if they travel into space? What do you think? I think people will potentially experience about food, Yes. the lack of oxygen, and the normal activities life, because when we travel into space, we will lack of. We will lack something. Động từ to lack something này, không có lack off. Okay, we will lack something. Oxygen. We will lack oxygen, of course. True. Yes. And food, water, and something the normal life, the more normal thing. So we need to Yes, what we need to do? We need to face and find the experience to solve this problem. And after we solve this problem, yes. we can go. We can travel into space. I agree. Physically. Very good. So, what do you think, Neem? What problems could people potentially experience if they travel into space? Yes, I think the machine is temporarily broken, and people is affected. People can what? And people can có bị ảnh hưởng. Say again? People can cái gì bị ảnh hưởng á thầy? Be affected. People can be affected. Yes, and they can die. They can die quickly. Really, they can die very quickly. Imagine Venus temperature of 473 degrees Celsius. People will die within 0.1 second. Bề mặt sao kim 473 độ C, con người sẽ chết trong vòng khoảng 0.1 giây. Something like that. Well, it's really hot or it's really cold. You know, okay, look at temperatures. Những phạm vi nhiệt độ, temperatures. Can people land on other planets in the solar system? What do you think, Ian? Yes, I think it's feel hot. Trên sao Hải Vương, sao Thiên Vương có gió mạnh đến 1.200 đến 1.600 cây số một giờ. Cây số một giây á, không phải một giờ nữa. Nó nhanh như đạn bắn luôn á.
So basically on Neptune or on Uranus, I remember I read the wind is extremely fast. It's just like bullets. Như đạn bắn luôn á. So do you think we human can survive that? It's not really, right? Alright, so let's come to 1.6 now. Complete the text below with suitable words from the box in the appropriate form. Các bạn được yêu cầu là hoàn thành cái đoạn text bên dưới này với những cái từ phù hợp trong cái hộp này ở những cái dạng phù hợp. Alternative answers are possible because you have to choose these words. Đương nhiên là chúng ta phải lựa mấy từ này điền vào thì có thể có những câu trả lời khác nữa. Okay, so we have the word physical, thuộc về vật lý hoặc là thể chất. Movement, sự di chuyển, hoặc nó còn một nghĩa khác. Movement là phong trào. To experience, so experience có hai nghĩa. Thứ nhất, không đếm được thì nó là kinh nghiệm. So if it's uncountable, it means kinh nghiệm. But there's also an experience that is countable. That is trải nghiệm. Trải nghiệm đếm được, kinh nghiệm không đếm được nha. So the verb is to experience something. Trải qua cái gì đó. Next one, reach. Y kéo dài các bạn. Reach. To reach. Tiến tới, đạt được tới cái gì đó. To reach something. Okay, next one. Observe. To observe. Observe. Moment. And sometimes I need to check the spellings of words, you know. Observe. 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 Exactly. Âm Z nha. To observe. Observe. Nha. Observe. Kéo dài. Observe. To observe someone or something. Quan sát ai đó hoặc cái gì đó. So the noun form is observation. Observation. Sự quan sát. Alright, cabin. Next word is cabin. Cabin là không gian bên trong của một cái tàu, xe, thuyền, vân vân. Miễn sao không gian bên trong có một cái công cụ mà dẫn con người ta, đưa con người ta đi cái xe, hoặc là không gian bên trong của máy bay, không gian bên trong của một cái thuyền, không gian bên trong một tàu vũ trụ. So as long as it's an inner space of a car, a boat, a space shuttle, tàu con thoi vũ trụ, or spacecraft. As long as the inside of a space shuttle, spacecraft, airplane, boat, inside of a car, it is a cabin. Nó chỉ là không gian bên trong của một cái phương tiện nào đó thôi, là cabin. Các bạn đi máy bay nhớ cái câu mà cabin crew, remember? Cabin crew. Phi hành đoàn á. So we have the word cabin crew when we go to the airplane. Phi hành đoàn, cái crew, đoàn, phi hành đoàn. So to discover something, phát hiện cái gì đó. Undergo. Under là dưới, go là đi. Đi dưới người ta tức là phải trải qua. So to undergo something, trải qua cái gì đó. It's equal to experience something. Yeah. Understand tại sao là hiểu. Under là dưới, stand là đứng. Em đứng dưới người ta trong nơi làm việc, thử xem em có hiểu được có bản chất người ta không.
Undergo, đi dưới người ta, tức là mình phải trải qua người ta. Well, this is a way to remember things, right? Okay, outer, bên ngoài. Outside, predict, to predict something, dự đoán cái gì đó. So next one is black hole, hố đen hay là lỗ đen. So you know what black hole is? Have you heard about it? How is black holes in the universe, teacher? Black hole là một cái vật thể mà rất là đáng sợ trong vũ trụ. Người ta nói rằng là nó có thể hút được cái ánh sáng, nó mạnh ở mức đó. So black holes are a very scary thing in the universe. They say that it can even consume light. So it means nothing get out. Không có gì mà nó ra được khỏi đó. Extremely scary thing in the universe. Lỗ đen. Now float. To float là lơ lửng, trôi dạt, hoặc là lơ lửng. To float. So floating. Next one is moon, mặt trăng, các mặt trăng. To adapt. To adapt to something means to get used to something. Làm quen hoặc là thích nghi với cái gì đó. Alright. Interaction. Inter là giữa hai cái gì đó. Inter là giữa hai bên. Inter mean between the two things. Plus act là hành động, hành vi. So interaction means tương tác. Tương là hai bên, tác là tác động, tương tác. To interact, tương tác. To interact with someone, tương tác với ai đó. Next one, astronauts. So as I told you, astro mean the sky, bầu trời. Astronaut. Astronaut are the people who travel to outer space. Phi hành gia, những người đi ra ngoài vũ trụ là phi hành gia. Astronauts. So the next word is influence. Danh từ influence. Ảnh hưởng. Or the verb is to influence someone or something. Gây ảnh hưởng lên ai đó hoặc cái gì đó. Các bạn nhớ cái từ affect không? Affect, influence với impact nó đều không có giới từ nha, không phải affect to hay influence to hay impact to gì đâu nha, không hề có giới từ nếu mà dùng như động từ. So when we use the verb impact, the verb influence, the verb affect, there is no preposition after that, remember? So to influence someone, to influence something, to influence, gây ảnh hưởng đến ai đó hoặc cái gì đó. Next one, to launch, kéo dài ra xíu, just prolong it, launch. To launch, phóng lên. So the noun is the launch. Cú phóng tên lửa, thường là tên lửa. So normally it's missile, tên lửa. Thông thường là phóng tên lửa. Normally people launch missiles, you know, missiles. Cú phóng lên, the launch. Okay, next word, attempt. PT cuối, attempt.
nỗ lực, lần thử hoặc là nỗ lực. So the verb is to attempt to do something. Nỗ lực làm cái gì đó hoặc là thử làm cái gì đó. To try to do something, to attempt to do something. Nỗ lực, lần thử, attempt to do something. Next one, origin, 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 origin. Gin là âm DZ nha bạn, gin, origin, nguồn gốc. So the verb is to originate, to originate, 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 to originate. Let me check this word a bit. Spelling, just a spelling. Yeah, I'm sure, đúng rồi, it's a sure. Originate. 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 Bắt nguồn từ. To originate from something. Bắt nguồn từ cái gì đó. To originate from something. Equal to derive. To derive from something. Có nguồn gốc từ đâu? To originate from something. Origin, nguồn gốc, nguồn cội. Next one, gravity. You know this one already. Trọng lực. And the adjective is gravitational. Thuộc về trọng lực. Okay, to gaze. To gaze at stars. Ngắm nhìn các vì sao. To gaze at stars. So we will have the word stargazers. Người ngắm sao. Người ngắm các vì sao. Stargazers. Next word is satellite. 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 Là cái vệ tinh. Of course we did this one before. Space, không gian nè. Race. Race là cuộc đua. Cuộc đua. So we have the word the space race. Cuộc đua vào không gian từ những năm 1960. We have a space race from the 1960s between the Soviet Union, Liên bang Xô Viết, and the USA and the United States of America. Cái năm 1960 là cái năm mà gọi là những năm 1960 là những cái năm mà khoa học kỹ thuật tiến bộ rất nhanh chóng và con người ta đua nhau lên trên bầu trời các bạn, đua nhau phóng tên lửa, đua nhau đưa người lên vũ trụ. So from the 1960s, a lot of countries, especially the Soviet Union, 18 nước, trong đó Nga là lớn nhất. So the Soviet Union, 18 countries, in which Russia is the biggest. And the USA, the two countries try to race to put man on outer space, đưa người lên vũ trụ. Next one, we have the word weight. Weight. Trọng lượng. Trọng lượng khác gì khối lượng các bạn? Trọng lượng thì bằng khối lượng nhân cho cái 9.8 mét trên dây bình. You remember that one? When you learn physics. Yes, I remember. Weight equal to, so weight equal to mass times that 9.8 meter per second square something, remember? So the mass will always remain the same, but when you come to a different planet, the weight will be different because of the numbers here is different. Cái mass, cái khối lượng ta không bao giờ thay đổi cả,
Nhưng mà chúng ta lên một hành tinh khác thì cái trọng lượng nó sẽ thay đổi rất là nhiều, tùy thuộc vào cái 9.8 thì những thay đổi thành cái số khác. Like for example, if you go to Jupiter, I am now 80 kilos on Earth, mình 80 kg trên trái đất. So if I go to Jupiter, I will weigh 880 kilos, gấp 11 lần. 880 kg gấp 11 lần. I will weigh 11 times more heavy on Jupiter. Because the gravity on Jupiter is about 11 times more than Earth. Cái trọng lực ở trên Jupiter, trên sao Mộc nó cao gấp 11 lần, thì cái G 9.8 không còn 9.8 nữa, nó sẽ là gấp 11 lần số này. So weightlessness. Nó không phải là lessness nha các bạn, hai âm xoa nha. Weightlessness. Tình trạng không trọng lực hoặc là không trọng lượng. Weightlessness. Next one we have space station. Trạm không gian vũ trụ. Alright, let's do this one now. We have 24 space to put in there. Có 24 chỗ lận các bạn. Okay, let's do this one. I'll give you 4 minutes, okay? Cho mọi người 4 phút nha, để làm 24 cái chỗ này. Okay, so cái bài này nói về sự khác biệt giữa cái ngành gọi là thiên văn học, astronomy, và cái ngành tử vi phương Tây là astrology. So và nói về cuộc đua lên không gian á, and we talk about the space race and the difference between astrology and astronomy. Alright, so number one, ever since ancient times, từ những cái thời rất là cổ xưa. Ancient time, ancient, cổ đại, cổ xưa. So it's very very old. Since ancient times, những thời cổ đại. Many people have, number one, experience. Many people have, number one, it's attempted. Nhiều người đã nỗ lực thử. Many people have attempted to find ways to reach the stars. Từ những thời rất là cổ xưa, nhiều người đã attempted, đã thử tìm ra những cái cách để mà vươn tới những vì sao. To reach the stars. To reach the stars. There are people who like to. Number three is to observe the sky at night, and number four is discover new celestial bodies. They are known as astronomers and astrologers. Có những người mà thích là observe the sky, quan sát bầu trời. Có những người thích quan sát bầu trời và ở ban đêm, và discover new celestial bodies, và phát hiện ra những thiên thể mới, những thứ trên bầu trời mới. Họ được biết đến với cái tên gọi là astronomers, những nhà thiên văn học, and astrologers, những nhà học về tử vi phương Tây. Astrologers. Astronomers deal with tracking the, number 5, tracking the physical characteristic. The physical characteristics, những tính chất vật lý of stars, planets, comets, and black holes or moons, và của lỗ đen hay là của những mặt trăng. To document how they are changing. Những người mà học về thiên văn á, họ đương đầu với cái chuyện mà tracking. To track
To track something or someone. Từ động từ to track someone or something, theo dấu vết ai đó hoặc cái gì đó. To tracking the physical characteristics, nó theo dấu vết hoặc là đi tìm ra được những cái tính chất về vật lý của những ngôi sao, hành tinh. Comets là những cái sao chổi, and black holes or moons, và những lỗ đen hoặc là những cái mặt trăng. To document, động từ to document. To document something, ghi lại thành tư liệu, tại vì document là tài liệu mà, thì ghi lại thành tư liệu. To document, ghi lại thành tư liệu cái gì đó. To document something. To document how they are changing, để ghi lại tư liệu là chúng đang thay đổi như thế nào. While astrologers research the possible, number 7 is interactions or influences. The possible interactions or influences, những tương tác hoặc ảnh hưởng có thể xảy ra. Possible. Nhà tử vi học thì là nghiên cứu những cái tương tác có thể hoặc là những cái ảnh hưởng có thể between the movements, giữa những cái sự chuyển động lên trên sự kiện, on events, human personality, tính cách con người, moods là tâm trạng, and relationships và những mối quan hệ. Đúng rồi, tương tác giữa các vì sao lên trên các sự kiện, tính cách con người, tâm trạng và các mối quan hệ. Needless to say, không cần phải nói cũng biết. Needless to say. Yes, không cần nói thì cũng biết. Needless to say, the two fields, hai cái ngành này, share a similar, number 8 is origin. Không cần phải nói cũng biết hai cái ngành này nó chia sẻ cùng cái nguồn gốc giống nhau. The two fields share a similar origin. To share a similar origin, có cùng nguồn gốc với nhau. In ancient times, ở những thời rất là xa xưa, stargazers, số 9 là stargazers. Stargazers would stare at the dark skies at night. Ở những thời xa xưa cổ đại, những người ngắm sao sẽ stare là giống như nhìn chằm chằm. To stare. To stare. Stare. To stare. At the dark skies. Nhìn chằm chằm. Nhìn chằm chằm, chăm chú vào những bầu trời đêm đen thui, giống như là bầu trời đêm mà rất là đen á. And speculate, mấy bạn nhớ từ này không? Speculate. To spect. Spect là nhìn, ngắm, soi, cộng với lại calculate là tính toán. Nó ra chữ to speculate là gì? Vì nhìn, ngắm, soi, tính toán ra, nó gọi là phỏng đoán. Speculate of many celestial bodies. Speculate the movement. Phỏng đoán cái sự di chuyển, the movement of many celestial bodies, của nhiều cái thiên thể. To try to 11 it's predict. To try to predict events on Earth. Để mà thử làm sao mà tiên đoán, dự đoán những sự kiện trên trái đất. To predict events on Earth. Since the end of World War II, từ cái kết thúc chiến tranh thế giới thứ hai là năm 1945 á, so 1945 is the end of World War II. The 12 is space race, cuộc mà giống như là đổ xô lên không gian, the space race between the Soviet Union, USSR. So USSR is United States of Soviet Republic.
hay nó còn gọi là liên bang của những nước Cộng hòa Xô Viết. Bây giờ USSR đã sụp đổ từ lâu rồi, từ năm 1991 rồi. So the USSR is already gone. It's collapsed in 1990 or 1991. Between the Soviet Union, USSR, and the United States of America, or USA, had led to huge leaps. Những sự nhảy vọt lớn. So we have the word to leap forward. To leap forward. Nhảy vọt về phía trước. Leap là nhảy vọt, nhảy cóc á, nhảy bật lên á, bật cóc á. To leap forward. Nhảy vọt phía trước. So huge leaps forward in human space technology. Công nghệ không gian của con người. Từ cuối thế chiến thứ hai, cái sự space race, cuộc đua không gian, cuộc đua vào không gian giữa Liên bang Xô Viết và nước Mỹ đã dẫn đến những cái sự là nhảy cóc, nhảy vọt lớn về cái công nghệ không gian của con người. Number 13, something as well as spaceship or space shuttle. 13 is satellites, những vệ tinh. Satellites as well as spaceships or space shuttles. And 14 is space stations, và những cái trạm vũ trụ have been launched to bring 16 is astronauts into space for research and exploratory purposes. Những cái satellites, những cái vệ tinh, as well as spaceships, cũng như là những tàu con thoi vũ trụ or space shuttles. Spaceships equal to space shuttles equal to spacecraft. Và space stations, những trạm vũ trụ, have been launched, đã được phóng lên to bring astronauts into space, để đem những nhà du hành gia vào không gian, for research and exploratory purposes, cho mục đích mà nghiên cứu và khám phá. Purpose, the word purpose, mục tiêu, mục đích. Let me check this word for a while. Exploratory. Nhớ âm 2 is a second syllable. Exploratory. To explore, khám phá điều mới lạ. So the adjective is exploratory. Exploratory purposes or research purposes, cho mục đích nghiên cứu và khám phá. They must, 17 is undergo. Số 17 là undergo, họ phải vượt qua được, trải qua được training in order to adapt to weightlessness. Adapt to weightlessness, since the gravitational pull of the Earth is very weak in outer space. Họ phải undergo training, họ phải trải qua huấn luyện. To undergo training, trải qua huấn luyện. In order to adapt to weightlessness. To adapt to weightlessness. Để thích nghi với tình trạng không trọng lực. Since the gravitational pull, nó gọi là lực hút trọng trường của trái đất thì nó rất là yếu ở vũ trụ. It's very weak in outer space. However, floating inside the cabin and watching the Earth from above is indeed an unforgettable experience. Tuy nhiên, floating inside the cabin,
treo lơ lửng bên trong cái khu vực cabin, bên trong của cái tàu con thoi á, và ngắm nhìn ra đất từ bên trên thì thật sự là một cái trải nghiệm không thể quên được. To watch the earth from above is indeed an unforgettable experience. Một trải nghiệm không thể quên được. Alright, any question? Có câu hỏi gì mọi người? No. Are you sure? A lot, but A lot of questions that you don't even know where to start. Nhiều câu hỏi có em không biết là bắt đầu từ lúc nào. Okay. 1.7, you are asked to read the text again and find words that mean the same as the following. Cái 1.7 các bạn yêu cầu là đọc cái đoạn text trên đây lại một lần nữa và tìm những từ nó đồng nghĩa những từ sau đây. Okay, so 12 of them. I'll give you 2 minutes, okay? 12 từ cho các bạn là 2 phút nha. Okay, let's start now. So, what does it mean to experience something that helps you to change? Trải qua cái gì đó mà nó giúp mình thay đổi. What is that? undergo. To undergo, exactly. It means to undergo. Number 2, stars, planets and moons, etc. They are thiên thể, những thiên thể trên bầu trời. Celestial bodies, or we can call them heavenly body. You remember the word heaven, right? Yeah. Heaven là thiên đường. Heaven body. Những thực thể trên thiên đường á. Thiên đường là trên trời, yeah. So heaven means the sky and things. Heavenly bodies or celestial bodies, bao gồm tất cả mấy cái sao, hành tinh, moon, something. So stargazers are people who watch the sky. Những người ngắm bầu trời là stargazers. Spacecraft, space shuttle or spaceship. Exactly. Space gạch cái shuttle hoặc là spaceship viết chung nhau. Spaceship one word. Space shuttle two words. Okay, cabin is the space inside of a vehicle. Không phải là vehicle đâu nha. Cái từ này đọc sai nhiều lắm. It's vehicle. Vehicle. Nó gọi là phương tiện. Một cái phương tiện để đưa một cái gì đó đến nơi cần đến, nó gọi là vehicle, một cái phương tiện. A space inside the space inside a vehicle, cái không gian á, bên trong một cái phương tiện nó chính là cái cabin. Number 6, to look continuously at something, nhìn một cách liên tục vào cái gì đó, without blinking, blink your eyes, mà không có nháy mắt. Nhìn liên tục cái gì đó mà không nháy mắt, nó chính là nhìn chằm chằm. To stare. To stare. Nhìn chằm chằm, stare. So number 7, weightlessness. Weightlessness is when there is no gravity. Human experience weightlessness. Khi mà không có trọng lực thì con người ta trải qua tình trạng không trọng lượng, không trọng lực. Number 8, an object in space that sucks in celestial bodies and surrounding matter. So the word matter can mean vấn đề, or it can mean vật chất. Trong trường hợp này là vật chất. Một cái vật thể trên không gian mà nó hút vào, sucks in. To suck in something. Hút vào cái gì đó. Một cái vật thể trên không gian mà nó hút vào những cái thiên thể celestial bodies và những cái vật chất xung quanh nó and the surrounding matter. Not even light can escape it. Dù cả ánh sáng cũng không thể nào mà thoát khỏi nó. Because its gravitational pull is so strong. Bởi vì cái lực kéo trọng lực của nó quá mạnh. What is that? Black hole. Yes, exactly. Black hole. Lỗ đen. So number 9 is leap.
To make a large jump is to leap. Tạo ra một cái sự nhảy mà giống như nhảy rất là xa luôn á. Cú nhảy lớn là leap, nhảy vọt. To make a large jump. To leap, y kéo dài, leap. Number 10. To stay on the surface of a liquid and not sink. Ở trên cái bề mặt của một cái chất lỏng và không có sink. To sink là chìm xuống. But the noun form sink là cái bồn rửa tay. Ở trên bề mặt chất lỏng không chìm xuống chính là to float. Number 10 is to float. Float. Chứ phải là float đâu nha. Không có float gì đó. Nó là float. Tại vì F-L-O-A-T. F-L-O-A-T. Float. O là float. Number 11. Origin. When something or someone comes from or the beginning of something, it's the origin. Where something or someone comes from, cái nơi mà một cái gì đó hoặc ai đó đến từ nơi nào đó, nó chính là nguồn cội, nguồn gốc, origin. Hoặc là cái khởi đầu của một cái gì đó cũng chính là khởi điểm, origin. Number 12. To observe and guess possible answers to something. Quan sát và đoán những câu trả lời có thể với cái gì đó, nó chính là dự đoán, predict or speculate. Có thể dùng chữ speculate là phỏng đoán. Speculate. Alright, let's go to 1.8, a listening. And then after this one we have pronunciation. Mình làm cái phần pronunciation trước đi. Let's do pronunciation first. Underline or show a weak sound in each word in these sentences, then read them aloud. Các bạn yêu cầu là gạch dưới tất cả mấy cái âm yếu hơn âm âm yếu hơn âm schwa của từng cái từ này ở những cái câu này. Sau đó đọc chúng lên rõ ràng. Well, this one you can see the answer here. At 1.10 you can see the answer here. Voyager, enter, interstellar, space, continue, collect, useful, information, although, voyager, affect, the effect or effect, solar system. Đó là mấy cái âm schwa, âm yếu hơn á. So these are the weaker sound. So let's try number 1.8 here. Listen to a talk about the two spacecraft called Voyager 1 and Voyager 2. So these two spacecraft was launched in 1969. Hai cái tàu con thoi, hai cái spacecraft, hai cái tàu này nó không có người lái, they are unmanned. Không có man trên đó, không có người lái. They are unmanned spacecraft. Nó là những cái unmanned spacecraft, những tàu con thoi không người lái, được phóng lên vào năm 1969 á. In 1969, Voyager 1 and Voyager 2 was launched by America. You need to listen to the talk about them. Đây là một cái bài nói về hai cái spacecraft, tàu con thoi không người lái, tên là Voyager 1 và Voyager 2. Sau đó các bạn nghe thì trả lời những câu này. Number 1. The Voyagers are both artificial satellites. Cả hai cái Voyagers này đều là những vệ tinh nhân tạo. Artificial satellites. Number 2. The Voyager program is still ongoing. It hasn't ended yet. Cái chương trình Voyager nó vẫn đang tiếp diễn. Ongoing. It's still ongoing. Vẫn đang tiếp diễn. Tức là vẫn đang diễn ra tiếp. It hasn't ended yet. Nó vẫn chưa có kết thúc nữa.
Cái chương trình vẫn chưa kết thúc nữa. Number 3. If it was not for the good alignment, so you remember the word align, right? So alignment, sự sắp xếp theo đường thẳng. So cấu trúc là if it wasn't for cái gì đó, có nghĩa là gì? Nếu mà không nhờ vào cái gì đó. If it wasn't for, nếu không nhờ vào the good alignment, cái sự sắp xếp thẳng hàng tốt of Jupiter and Saturn, của hai cái thiên thể này, sao Mộc và sao Thổ, both robotic probes, hai cái vệ tinh, hai cái spacecraft mà robot này would not have been launched, nó đã không thể nào mà được phóng lên rồi, nếu mà không nhờ vào cái sự thẳng hàng của cái hai cái Jupiter và Saturn này, thì cả hai cái Voyager 1 and 2 này nó đã không được phóng lên rồi. Number 4. The original plan, kế hoạch lúc đầu, kế hoạch ban đầu, original plan, didn't include exploring more planets than just Jupiter and Saturn. Cái kế hoạch ban đầu nó đã không có bao gồm là cái chuyện khám phá nhiều hành tinh hơn là chỉ có mỗi sao Mộc và sao Thổ. Number 5. By now, solar winds can no longer do harm to the instrument system on both voyagers. So we have the word solar winds. Gió vũ trụ, gió mặt trời. Gió mặt trời. By now, cho đến bây giờ, tức là thời điểm bây giờ nè. So now, bây giờ nè, gió mặt trời không thể nào là gây thiệt hại lên những cái hệ thống công cụ trên cả hai Voyager nữa. The instrument system, những hệ thống công cụ. Bây giờ là cái probe nó xa lắm rồi, gió mặt trời không ảnh hưởng gì nữa. So it means the probes are now very far away from us. Solar winds cannot do anything to it. Bây giờ cái vào tàu nó đi ra khỏi nó ra khỏi hệ mặt trời luôn rồi. So the two Voyagers are now out of the solar system already. Long time, gần 50 năm trước rồi đó. It's nearly 50 years ago. Oh, okay. So it's more than 50 years ago actually. Hơn 50 năm rồi đó. Okay, so number 6. There is no astronaut living inside of the probes. Không có phi hành gia nào sống bên trong hai cái tàu đó. Number 7. Many instrument systems on both Voyagers consume a lot of energy. Nhiều hệ thống công cụ trên cả hai cái tàu Voyager này nó tiêu thụ rất nhiều năng lượng. To consume energy, tiêu thụ năng lượng rất nhiều. Number 8. By 2032. Nè, đọc là số hàng chục nè. Thường nếu mà mấy con số năm nào mà nó ít có số 0 á, mình đọc theo hàng chục. So normally if you have a year like this and there is not so many zero, you pronounce it like 2032. You can pronounce like 2032 as well. Có hai cách đọc, 2032 or 2032, hàng chục. By 2032 or 2032, the data sent from both Voyagers might not be able to reach Earth anymore. So the data means the information. Vào cho đến năm 2032 thì cái thông tin được gửi từ cả hai cái tàu Voyagers này có thể sẽ không thể nào đạt được đến trái đất nữa, không thể nào mà nó về trái đất được nữa. Nó quá xa rồi. Maybe it's too far or the Voyager are destroyed or something. Có thể nó quá xa hoặc cái tàu Voyager lúc đó nó đâm sầm hoặc gì đó, nó nổ tung chẳng hạn. Cho nên là những thông tin gửi từ cái tàu này nó sẽ không thể nào đạt đến trái đất nữa. Maybe. Okay, and then 1.2, you are asked to listen again and find the synonyms of the words below. Sau đó các bạn được yêu cầu là nghe lại và kiếm những cái từ đồng nghĩa của những từ này bên dưới. So to save energy, tiết kiệm nhiên liệu, năng lượng. To have enough of something,
có đủ cái gì đó. To know and to exploit the situation. Biết và exploit something. To exploit something means tận dụng cái gì đó. But to exploit someone means bóc lột ai đó. Bóc lột, tận dụng, bóc lột ai đó. To exploit the situation. Biết và tận dụng cái tình huống so that you get the best benefits, để mà mình có thể có được cái lợi ích, những lợi ích mà tốt nhất có thể. Number 4, to use something effectively. Sử dụng một cái gì đó một cách hiệu quả. Number 5, we must have this to connect with other phones, to the internet, satellite and other spacecraft. Chúng ta bắt buộc phải có cái này để có thể kết nối với những cái điện thoại, với mạng internet, với vệ tinh và những cái tàu con thoi. Chúng ta phải có cái này. Number 6, in the beginning stage of something, or mainly, trong cái giai đoạn bắt đầu, khởi đầu của cái gì đó, hoặc là nhìn chung lại, phần đông là cái gì, phần đông là cái gì, hoặc là trong giai đoạn khởi đầu cái gì đó. Number 7, to send out signals or messages using radio or TV. Gửi cái tín hiệu ra hoặc là gửi cái thông điệp ra, sử dụng là radio hoặc là TV. Number 8, the outer limits or boundary of something. Boundary là cái vành đai, giới hạn của cái gì đó. So it's equal to limit. Giới hạn. The outer limits, cái vành đai ngoài. The outer limits or the outer boundary of something. Những giới hạn bên ngoài cùng, hoặc là cái vành đai của cái gì đó. The outer limit or boundary of something. Number 9, the process in which machines become rusty. Rusty means rỉ sét or rỉ sét, or malfunction. To malfunction tức là có hoạt động nhưng mà nó hoạt động sai. Có hoạt động nhưng hoạt động sai chức năng ban đầu. Hoạt động sai cái chức năng ban đầu. Tức là nó có hoạt động nha, nhưng mà hoạt động sai. So, to malfunction it means it still work, but it doesn't work the way you want it to be. Okay, to malfunction, hoạt động, nó có hoạt động nhưng mà hoạt động sai thôi. The process in which machines become rusty or malfunction. Cái quá trình mà trong đó những cỗ máy nó trở nên bị rỉ sét hoặc là nó hoạt động sai chức năng ban đầu. Number 10, an element, một nhân tố hoặc nguyên tố. Element. An element, nguyên tố hoặc là nhân tố. Can have many something. Một nguyên tố hay nhân tố có thể có nhiều cái gì đó. They have the same atom. Atom là nguyên tử. So atomic. Atomic là thuộc về nguyên tử. So atomic number nó gọi là số hiệu nguyên tử. Số Z đó. Ví dụ như là carbon 12,6 thì cái số Z là số 6 ở dưới. Like for example, carbon 12,6. So number 6 is the Z number or atomic number of that. But different atomic mass. Atomic mass là khối lượng nguyên tử là số A. So for example, carbon 12,6. So atomic mass is the number 12. Atomic number is the number 6. Cái số 12 của cái carbon 12,6 thì 12 là số lượng nguyên tử, còn số 6 là số hiệu nguyên tử. Một cái nguyên tố có thể có nhiều gì? Chúng có thể có cùng cái số hiệu nguyên tử nhưng mà có thể có những cái khối lượng nguyên tử khác nhau.
Like for example, you have carbon 12-6, you have carbon 13-6, you have carbon 14-6. Cái câu này là đồng vị. Alright, so let's try to answer these things, okay? Difficult, but you can do it. Hơi khó nhưng mà các bạn hoàn toàn có làm được. Okay? Bài khó thì thường cái câu hỏi nó sẽ không quá khó. So if the topic is difficult, the questions are normally not that difficult. Let's try it, okay? Nghe 3 lần đi. Thôi, thầy nghĩ là để tiết kiệm thời gian cho mọi người coi cái audio script luôn, là đọc cái audio script luôn đi. I think to save time, I'll let you just go to the audio script and we will listen at home, okay? Các bạn nghe ở nhà nhưng mà bây giờ coi audio script để tiết kiệm thời gian. Alright, let's read it. Miss Ma, can you read it? Good day and welcome to this talk. Good day and welcome to this talk about the Welcome to this talk. Welcome to this talk about the Voyager program. Voyager program and ongoing American scientific program Scientific nhé, không hai. Scientific program using two space probes, Voyager 1 and Voyager 2. Voyage nha, H là âm IDZ. Nhớ không? AGE cuối đọc là âm IDZ không? Remember H. Voyager. The two space probes Voyager 1 and Voyager 2. And Voyager 2 that were launched. I'm ED nữa. Launched into space. Into space almost 5 decades ago. 5 decades ago. Decade. Thập kỷ. Almost 5 decades ago. Chào một ngày tốt đẹp. Good day. Và chào mừng đến với bài nói này về chương trình Voyager. Một cái gọi là chương trình Scientific Program. Một gọi là chương trình khoa học mà đang diễn ra ongoing. Một chương trình khoa học của nước Mỹ đang diễn ra luôn. An ongoing American Scientific Programs. Using two space probes. Nó dùng hai cái probes trong không gian, hai cái tàu con thoi không gian Voyager 1 and 2 mà nó đã được phóng vào không gian gần 5 thập kỷ về trước. So let's continue. Đọc đến chỗ scientific studies. Can you? The robotic probes. The robotic probes. The robotic probes. The robotic probes were both launched. Were both launched in 1977 by NASA. The American Space Agency. The American Space Agency originally to take advantage of a beneficial alignment. To take advantage originally to take advantage of a beneficial alignment. Originally to take advantage. Originally to take advantage of a beneficial alignment. A beneficial alignment of Jupiter and Saturn by collecting data to then send transmissions back to Earth for scientific studies. Okay, hai cái tàu con thoi mà mang tính như robot, hai cái tàu con thoi robot này đã được phóng lên vào năm 1977. Oh sorry, I forgot
I think it was 1977, not 69 like I said before. 77 được phóng lên nha, thầy lộn, không phải 69 đâu. Được phóng lên năm 1977 bởi NASA, cái gọi là cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ. Lúc đầu originally để mà to take advantage of something. To take advantage of something means to exploit the situation. Tận dụng tình huống. Tận dụng tình huống, to take advantage of something. But to take advantage of someone mean to exploit someone. Lợi dụng ai đó, hoặc là bóc lột ai đó. Chơi lợi dụng, to take advantage of someone. But to take advantage of something là tận dụng tình huống, nó lại mang nghĩa tích cực. It's positive when you say to take advantage of something, but it's negative when you say to take advantage of someone. Nó nghe sẽ tiêu cực nếu mà to take advantage of someone nha. Lúc đầu là để tận dụng cái beneficial alignment, một cái sự sắp xếp thẳng hàng mà có lợi của sao mộc và sao thổ. By collecting data, bằng chuyện thu thập thông tin, and then send transmission back to Earth. Và sau đó là gửi những cái transmission, gửi những thông điệp. So to transmit data, truyền thông thông điệp quay về trái đất cho scientific studies, cho những nghiên cứu khoa học. Scientific studies. Alright. Name please. However, after launching the two objects into space, the decision. However, after launching the two objects into space, the decision was made to send Voyager 2. Was made to send Voyager to two additional planets, Uranus and Neptune. Neptune to collect more data. Since the distance between the những âm hai. Celestial bodies is vast. It has hours for the signal to reach Earth. To reach kéo dài. Reach Earth, and so it often has one day just to send an order and receive a piece of data back from the probes. Okay. Tuy nhiên sau khi phóng hai cái vật thể này vào không gian, cái quyết định đã được thực hiện để mà gửi cái tàu Voyager 2 đến hai cái hành tinh thêm nữa. Additional, thêm vào nữa, hai hành tinh thêm vào nữa, tức là Uranus, gửi đến sao Thiên Vương Uranus và Neptune là sao Hải Vương, to collect more data, để thu thập thêm thông tin. Since the distance between the celestial bodies is vast, từ khi cái khoảng cách giữa những cái thiên thể trên bầu trời nó rộng lớn kinh khủng lắm. It takes hours for the signal to reach Earth. Nó tốn hàng giờ đồng hồ, hàng nhiều tiếng đồng hồ để cho cái tín hiệu, the signal, tín hiệu, tốn hàng mấy tiếng đồng hồ luôn để cái tín hiệu đó nó đạt được đến trái đất, để đến được trái đất. And so it often takes one day. Nó thường là tốn một ngày chỉ để gửi một cái order, chỉ để gửi một cái mệnh lệnh và nhận được một cái miếng thông tin, một cái mẫu thông tin từ những cái tàu con thoi đó. Alright, Jane please. Okay, Jane please. By 2021. By 2021, the two Voyagers entered interstellar space, where they both continue to collect. Where they both continue. Both.
continue to collect. Where they both continue to collect and transmit. Collect. Ê, mở rộng miệng ra. Collect. To To collect. collect and transmit. To collect and transmit Useful information to Earth. Useful information to Earth. On those. Although, âm 2 nha. Although the voyagers have moved beyond. Let me just okay, although, right? Although. Nhấn âm 2 nha. Although. It's second syllable. Although the voyagers have moved beyond the effect of the solar wind. Although the voyagers have moved beyond the effect of the solar wind. The effect or effect of the solar wind. The effect of the solar wind. They still have a long way to go. They still have a long way to go before exiting the solar system. Before exiting the solar system. System, ST cẩn thận. The solar system. The solar system. Đọc từ từ chính xác. Okay, just do it slowly. System. Okay. The reason is simply because if we define our solar system as everything that primarily, nhưng cái này là adverb, nhấn âm 2. Adverb, second syllable. Primarily orbits the sun. That primarily orbits the sun. Voyager 1 will remain within the confines. Voyager 1 will remain within the confines of the solar system. Voyager 1 will remain within the confines of the solar system until it emerges from the Oort cloud. Until it emerges from the Oort cloud. The Oort cloud. The Oort cloud. In another 14,000 to 28,000 years. In another 14,000 to 28,000 years. According to NASA scientists. According to NASA scientists. It's just NASA, yeah. According to NASA scientists. Okay, cho đến năm 2021 thì hai cái tàu Voyager này nó đã thâm nhập vào vào cái inter là giữa, stellar là các vì sao. Interstellar space là không gian mà gọi là không gian giữa các vì sao, tức là nó gọi là gì ta? Ngoài trái đất rồi, nó nằm ngoài cái Thái Dương hệ luôn rồi. Nơi mà chúng cả hai đều tiếp tục là collect, thu thập và transmit, chuyển những cái useful information, những thông tin hữu ích về trái đất. Mặc dù hai cái Voyager này nó đã di chuyển beyond, ngoài cái tác động của cái gió mặt trời rồi, thì chúng vẫn có một cái khoảng thời gian rất là lâu dài để đi trước khi nó ra ngoài cái hệ mặt trời. They still have a long way to go before exiting. To exit something means to escape from something. Thoát ra khỏi cái gì đó, trước khi chúng thoát ra khỏi được cái hệ mặt trời. Cái lý do đơn thuần là bởi vì nếu chúng ta định nghĩa cái hệ mặt trời chúng ta như là bất kỳ cái gì mà nó primarily mean mainly, phần đông, phần nhiều, phần đông, là bất kỳ cái gì mà nó phần đông là nó di chuyển theo quỹ đạo xung quanh mặt trời, thì cái tàu Voyager 1 nó vẫn còn bên trong cái confines means the limit. Nó vẫn nằm trong cái sự confine, cái sự mà giới hạn lại, cái sự bó buộc. Nó vẫn nằm trong cái sự bó buộc giới hạn của hệ mặt trời cho đến khi nó chui ra, to emerge.
Kéo dài. To emerge. To emerge from something. To emerge from something. Chui ra, xuất hiện ra từ đâu đó. Cho đến khi nó xuất hiện ra từ cái phần Oort cloud trong vòng 14.000 đến 28.000 năm nữa, dựa vào NASA, những nhà khoa học của NASA. So if you check it out, let's look at Voyager Oort cloud. You can see. So it's a long way, một đường rất dài luôn á. So let's say 50 năm vừa qua là nó đến từ Earth mà nó đi đến đây rồi nè. So 50 years ago we launched it from Earth all the way, it reaches here, the Kuiper belt already, and it will take another 14,000 to 18,000 years to get out of the Oort cloud. Nó phải tốn thêm cỡ 14.000 đến 28.000 năm nữa nó đi ra khỏi cái vùng Oort cloud này. So it's very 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 it's like very far away, rất xa. Nói chung vũ trụ rộng lớn cỡ vậy á. Space very vast. Alright, Miss Mer, please. Both unmanned space probes. Both unmanned space probes are operated. Operated. I'm down. Operated. Are operated by plutonium. Operate. 238 isotope, and the amount of energy provided decrease gradually through time due to plutonium 238 isotope. Đồng vị. Let's try again. Plutonium 238 isotope. plutonium 238 isotope. 238 isotope, and the amount of energy. Mình sẽ đọc cái số này là 238 luôn. We will read this one like 238. Plutonium 238 isotope. 238 isotope. Tại vì đọc đồng vị là người ta nói là plutonium 238 hay là 135 hay something. Người ta không đọc là plutonium 238. You know, people read it like plutonium 238 isotope. And the amount of energy provided decreases gradually through time. Due to mechanical degradation. Degradation. And the amount of isotope decay. Thus, scientists must switch off a few instruments. I'm down. A few instruments within the probes. From time to time. To conserve energy. It is estimated. It is estimated that after 55 years. It is estimated that after. I'm down. It is estimated that after 55 years. It is estimated after 55 years, or by 2032, there may 2032 there may be sufficient power left. There may not be sufficient power left. There may not be sufficient power left for vital communications with Earth. Okay, cả hai cái space probe mà không có người này, unmanned, động từ to man. So we have a verb to man something, đưa người vào cái gì đó. To put man in something is to man something, đặt người vào trên đó. So unmanned space probe. Cả hai cái tàu không gian không người lái này
đều được vận hành bởi cái đồng vị plutonium 238. Và cái lượng năng lượng được cung cấp nó giảm gradually, nó giảm từ từ thông qua thời gian do cái gọi là mechanical degradation. Sự degradation, degrade, chúng ta có chữ upgrade thì chúng ta sẽ có degrade. Upgrade là nâng cấp thì degrade là giảm cấp. Nó sẽ bị suy thoái, bị hư hại. Sự hư hại về máy móc. Mechanical degradation do sự hư hại máy móc. And the amount of isotope decay, và cái lượng mà cái phân hạch đó, của cái đồng vị isotope decay. Does scientists must switch off to switch on or off? Bật lên hoặc tắt đi from time to time, từ lúc này đến lúc nọ thì các nhà khoa học bắt buộc phải tắt đi hoặc tắt đi một vài công cụ bên trong những cái tàu này để mà tiết kiệm năng lượng, to conserve energy. It is estimated that, người ta ước tính rằng, to estimate something, ước tính điều gì đó. Sau 55 năm, tức là đến năm 2032, sẽ không có đủ sufficient mean enough of something. Sufficient mean enough of something, đủ cái gì đó. Sẽ không có đủ năng lượng, power, không có đủ điện, hoặc là năng lượng còn lại cho vital communication. You remember the word vital, right? Crucial, vital, essential. Sẽ không có đủ năng lượng còn lại để cho những cái sự giao tiếp tối cần thiết đến với trái đất nữa. Tức lúc đó nó chết. So by that time the probe is like dead. Alright. So come back to here. Number 1. The Voyager are both artificial satellites. True, false, or no information. Nó có phải đều là vệ tinh nhân tạo không? Có phải do con người tạo thành không? Hay là tự nhiên mà có? Yes, true. Yes, of course, it's man-made or artificial. Artificial means man-made. So, true. Number 2. The Voyager program is still ongoing. It hasn't ended yet. Cái chương trình này chưa có kết thúc đâu. Yes, true. It's true. It hasn't ended yet. Nó vẫn chưa kết thúc mà. It's not yet. But number 1, I said false here because a satellite must orbit around a planet. Voyagers are probes. Câu số 1 cẩn thận, nó là false tại vì một cái vệ tinh á, bắt buộc là nó phải xoay xung quanh một cái hành tinh. Trong khi cái Voyagers nó chỉ là probes thôi, nó chỉ là những cái phi thuyền giống như là cái thiết bị thôi. Nó không hề orbit xung quanh gì cả. It does not orbit after something, around something. So, number 1 are not satellites. Nó không phải vệ tinh nha, các bạn phải cẩn thận. You need to be careful with this one. Number 3. If it was not for the good alignment of Jupiter and Saturn, both robotic probes would not have been launched. Nếu không nhờ vào cái sự mà sắp xếp thẳng hàng tốt của sao Mộc và sao Thổ, thì cả hai cái thiết bị robot này nó đã không có được phóng lên rồi. Number 3, it's no information. Số 8, số 3 là không có thông tin chuyện này. Because why? Look at this one. They say it takes advantage of a good beneficial alignment. But then there's no information whether without this alignment it would not have been launched. Cái chỗ này nó nói là nó được đưa lên để mà nó tận dụng cái sự mà sắp xếp thẳng hàng của hành tinh này. Nhưng mà không có thông tin gì về chuyện nếu không có cái sự sắp xếp thẳng hàng này thì nó đã không được phóng lên. Đúng mọi người. Cẩn thận về cái logic ở trong này. So number 3, it's tricky. It's no information. Number 4, the original plan didn't include exploring more planets than just Jupiter and Saturn. Cái kế hoạch lúc đầu nó không bao gồm chuyện khám phá nhiều hành tinh hơn đâu, là chỉ có Jupiter và Saturn. Number 4, it's no information.
Không thông tin chuyện này. Because even though they only decided to send a probe to Uranus and Neptune after launch, it is not certain whether the original plan did include exploring more planets or not. Bởi vì sao? Trong bài nói nó yêu ghi là mặc dù họ chỉ có quyết định là gửi những cái con tàu này đến Thiên Vương tinh và Hải Vương tinh sau khi phóng lên, nhưng mà không có chắc chắn liệu mà cái kế hoạch ban đầu á, nó có bao gồm hay không, nó có bao gồm chuyện khám phá nhiều hành tinh hơn hay không. You know, this is tricky again. Thấy không? No information. Lỡ đâu cái kế hoạch lúc đầu nó chỉ nó có thì sao, nhưng mà nó không nói trong bài thì sao? What would happen if the original plan do have it but they did not mention? So this is tricky. Đây là một cái câu hỏi khó đó. Tricky. Number 5. By now, solar winds can no longer do harm to the instrument system on both voyagers. Đến thời điểm bây giờ, cái gió mặt trời không thể nào gây thiệt hại đối với hệ thống công cụ trong cả hai cái Voyager nữa. So this one is true. Câu này đúng. Number 6, it's also true. There is no astronaut living inside the probes. Không có du hành không có người phi hành gia nào sống bên trong cái probes đó cả. Đúng, tại vì nó là unmanned mà không có người lái. It's unmanned, so of course no astronaut living inside. So number 6 is true. Số 7. Number 7. Many instrument systems on both voyagers consume a lot of energy. Phải cẩn thận câu này. Be careful with this one. Many instrument system. Nhiều công cụ, nhiều hệ thống công cụ trên cả hai cái tàu Voyagers này nó tiêu tốn rất nhiều năng lượng. So number 7, it's no information. Why? Because they say that there are little energy left, right? And they have to switch off a few instruments. But there was no information whether many instrument systems consume a lot of energy. Người ta nói là sau 50 năm thì họ phải tắt đi một vài công cụ từ lúc này đến lúc nọ để tiết kiệm năng lượng, nhưng mà không có thông tin gì về chuyện là nhiều hệ thống công cụ trên đó nó tiêu tốn rất nhiều năng lượng. Các bạn phải để ý từng chữ một. You need to pay attention to every single word here, okay? That is how you survive the IELTS test. Muốn sống sót với IELTS test nhiều khi nó tricky, nó gài mình đến mức như vậy đó. You have to be careful. So, by 1932, the data sent from both voyagers might not be able to reach Earth anymore. Vào năm 2032, cái thông tin được gửi từ cả hai cái Voyagers có thể không thể mà nó đạt được đến trái đất nữa. So, this is no information again. Because by then, scientists might not be able to communicate with both probes anymore. But there is no information whether the signal will or will not be able to reach Earth. Câu này không thông tin tại vì sao? Tới lúc đó, những nhà khoa học có thể là không thể nào liên lạc được với cả hai cái tàu đó nữa. Nhưng mà chẳng có thông tin gì về chuyện là cái tín hiệu đó nó sẽ tới trái đất hay là không tới được trái đất. Another tricky question. Một cái câu khá tricky phải không nào? Just imagine if this is like a reading passage 3 or 4 of a very hard IELTS test. Cứ liên tưởng là cái bài này là một cái bài nghe của một cái part 2, 3 hoặc part 4 của một cái đề thi IELTS rất khó đi. Just imagine it like that. Nó test cái khả năng suy luận và cái khả năng kỹ càng của các bạn. It tests your ability to notice little details. Nhận ra được những cái chi tiết nhỏ nhỏ xinh xinh. Alright, so 1.9. To save energy means to conserve. Tiết kiệm năng lượng là bảo tồn năng lượng, to conserve. Sufficient, đầy đủ, đủ gì đó. Sufficient means to have enough of something. To know and to exploit the situation so that you get the best benefits. Biết và tận dụng tình huống để có được cái kết quả tốt nhất. That is to take advantage of something. To utilize means to use something effectively. Sử dụng một cái gì đó một cách hiệu quả là to utilize. This might not be in the listening, right? Is it?
Cái từ này có trong bài không nhỉ? Hình như không. Utilize, sử dụng cái gì đó một cách hiệu quả. We must have this to connect with other phones to the internet, satellite and other spacecraft. This is signal. Chúng ta phải có tín hiệu thì mới có thể liên lạc với những cái điện thoại, internet, vệ tinh và những cái tàu con thoi, chứ phải có tín hiệu. We need to have signal. Number 6. In the beginning stage of something, or mainly, that is primarily. Nhìn chung lại phần đông, primarily, or in the beginning phrase or stage of something, lúc ban đầu cái gì đó. Primarily. Number 7. To send out signal or messages using radio or TV. Gửi tín hiệu hoặc là thông điệp sử dụng radio hoặc là TV. That is to transmit. Đưa tín hiệu là transmit. Number 8. Confines, noun. Danh từ confines là những cái giới hạn. So, it's the outer limits or boundary of something. Confines. Number 9. The process in which machines become rusty or malfunction. Cái quá trình mà trong đó những cỗ máy nó trở nên bị rỉ sét hoặc là làm việc sai. That is mechanical degradation. Sự hư hại về mặt máy móc. Number 10. Isotopes, đồng vị. That is, an element can have many isotopes. Một nguyên tố thì có nhiều đồng vị. They have the same atomic number but different atomic mass. Chúng có thể có cùng số hiệu nguyên tử nhưng là khối lượng nguyên tử là khác. So for example, carbon 12-6, 13-6, 14-6. Đó. Carbon 12-6, 13-6, 14-6. Alright, any question? Câu hỏi vô mọi người. Okay, so pronunciation you can do it yourself. By this time, you should be able to do pronunciation yourself. Học đến mức này là các bạn có thể làm cái phần phát âm này bản thân có thể tự làm được rồi. And you can look at here is the answer. So, by 2021, the two voyagers has entered the interstellar space. And they both continue to collect and transmit useful information to Earth. Although the voyagers have moved beyond the effect of the solar wind, they still have a long way to go before exiting the solar system. Đó, giống như vậy. Just like that. Alright, any question before I end this video? No. Okay, good. Study well, okay? Học cẩn thận bài này nha các bạn. Good day, and welcome to this talk about the Voyager program, an ongoing American scientific program using two space probes, Voyager 1 and Voyager 2, that were launched into space almost 5 decades ago. The robotic probes were both launched in 1977 by NASA, the American Space Agency, originally to take advantage of a beneficial alignment of Jupiter and Saturn, by collecting data to then send transmissions back to Earth for scientific studies. However, after launching the two objects into space, the decision was made to send Voyager 2 to two additional planets Uranus and Neptune to collect more data. Since the distance between the celestial bodies is vast, it takes hours for the signal to reach Earth, and so it often takes one day just to send an order and receive a piece of data back from the probes. By 2021, the two Voyagers entered interstellar space, where they both continue to collect and transmit useful information to Earth. Although the Voyagers have moved beyond the effect of the solar wind, they still have a long way to go before exiting the solar system. The reason is simply because, if we define our solar system as everything that primarily orbits the Sun, Voyager 1 will remain within the confines of the solar system until it emerges from the Oort cloud in another 14,000 to 28,000 years, according to NASA scientists.
Both unmanned space probes are operated by plutonium-238 isotope, and the amount of energy provided decreases gradually through time, due to mechanical degradation and the amount of isotope decay. Thus scientists must switch off a few instruments within the probes from time to time, to conserve energy. It is estimated that after 55 years, or by 2032, there may not be sufficient power left for vital communications with Earth. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.